vừa kể cứ làm lại con đếm bảo cái gì làm gì làm gì Ngủ. từ A xuống M xuống B là làm gì? Ngủ đâu? Có mấy điểm? Ừ. 3 điểm là gì? Nhìn vào chữ. Khi nào mà đọc được các từ ấy. Bốn chú lợn con ve vẻ vẻ ve, về bốn chú lợn nhởn nhơ nô giỡn, ăn ngủ vô tư, hẳn họ nhà chư là to tròn thế. Ve vẻ nghe kể bốn chú lợn con. Cứ đọc được một chữ vậy lại ngâm nghê. Mẹ bảo là nhìn chữ đọc chữ nhởn xong phải nhớ, phải nhẩm trong đầu là chữ tiếp theo đó là chữ gì để đọc liền luôn với nhau. Làm trước ra vở nháp để biết thôi. Làm trước ra vở nháp để biết thôi, còn vở về nhà không làm. Hẳn. Họ. Không phải nhìn cứ vậy đọc. Nhà. Tư. Là. To. Làm cái đấy ra vở nháp thôi. Con. Thế. Ve. Ve à. Ve. Vẽ bốn chú lợn con. Đọc đây, đọc khi nào trơn tru thôi. Nhìn vào sách. Bốn chú lợn con. Ve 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 ve. Về bốn chú lợn con. Lợn